cầu độ ai thương thân nhớ mẹ. Mẹ đẻ trong đời mỏi mòn cho mang con gái đang còn nơi xa, bây giờ lương thực cởi già vẫn còn vất vả ở nhà một thân, qua đông xét tại đầu xuân nằm ra một ngõ kêu sân trông chờ mẹ đi mãi mãi. Không giờ không bờ nếu thưa áo hay biết nhà cậy ai, đường đời còn nắm trong gai, cả đời con nắm đưa ngoài nạc nửa con ngoan nó cũng chẳng chừa để chẳng ra thế hàng thừa phí công đời con đời mẹ về không. Đêm đắm đìa nước mắt nóng trông mẹ già. Cái gì? À, không không ở đây nấu bếp từ không. Đầm đìa nước mắt trông mẹ già, quê hương mồ mả ông bà, nào ai chăm sóc đồng bà nhét nước nhét nhung. Đầm đàn nỡ bước sang ngang nhớ nhàng trong cảnh phú vàng heo na, tưởng chồng trông đợi chở che, không ngờ đàn đòn vọt nó nè. Nó đè hàng ngày hơn 10 năm sống đọa đầy đánh đập vô cớ, mình đầy vết thương hàng tháng không một đồng lương nợ chợ mà không thấy nắm hương. Chẳng nào sống trong chung đời mỏi mòn khó chồng để tiếp hai non gan này nó này chửi bậy mấy bài kệ mấy giỏi tài nào mới
trong hàng cấm miệng đi, nếu không thấy hợp chia ni cho mừng định nó nói chẳng chịu dừng, biết thế thì trước mẹ đừng cười khen, biết thế bây giờ mẹ nát đời con, quyết không cho bỏ héo hon từng ngày e đậm thì từ đi đường nhanh chân thì đánh hướng còn để tươi thắm tươi tay trong tay miệng vẫn mỉm cười, bạn bè thân thích mọi người mến thương họ sông họ hàng còn đó quê hương, biết thông cảm biết nương thật thật thà cho em trong tiếng mua nhà đã không tính lãi hẹn là đại nhân người đời để lại mấy cân trong họ nó có phần phúc cần phúc cân số trời duyên xưa tan nát tươi bời chia tay em hưởng cuộc đời tự do khối người một kiệt tai to khoe nhiều tiền của che nưa em ngoài không nghe em được người ngoài thương em não não quên quên chài già nua đời em mới được tân mua cung đình một ván mía chen hôm nào được là được hắn ngoài tự rất tự hào như cha chồng chị đổ vào tay em từ xưa gặp hắn mới tới nay đời em khổ cực đã thay đổi nhiều hiền khô hiền khô lại rất biết nhiều cho là chú đáo sớm chiều ốm đau bệnh thuộc bệnh tật thuốc bổ đưa mau đồng quà tấm máy cải mau chưa từng còn em hẳn nói anh hùng ước mơ chờ hắn suốt lòng thời gian hắn nghe hắn nghèo đã khéo no toan biết nê phải cái héo hon đủ điều hắn cùng
vất vả sớm chiều. Thương em, vợ quý, hai điều. Đi thôi.